Cựu cai trưởng, thế nào? Ký hợp đồng chưa? Cái gì? Các công dân Macau, tôi là thống đốc Tetera. 2 tháng qua, Macau đã phải trải qua thách thức chưa từng có. Hàng trăm nghìn người dân và dân tị nạn Macau đã phải trải qua nạn đói và dịch bệnh khủng khiếp khó lòng tưởng tượng. Thậm chí là nỗi buồn khổ khó diễn tả bằng lời như người thân ra đi. May mà nhờ các tổ chức từ thiện như Tổng Thương Hội, các nhà hảo tâm đến từ các lĩnh vực trong xã hội chung tay nghĩ cách, nhất là dũng sĩ Trung Quốc, đã dũng cảm hy sinh. Hôm nay cuối cùng lương thực đã được đưa đến Macau. Nạn đói ở Macau đã kết thúc rồi. Ôi, công kiệt. Đi. Tên Hán Giang chó má. Trong bộ dạng khó coi của mày kìa, liếm phân cho bọn Nhật cũng không xong, như con chó ghẻ vậy. Làm gì vậy? Làm gì vậy? Đây là Macau, là nơi có pháp luật. Muốn coi thường pháp luật à? Đội trưởng Cao, tôi để quà cho cậu ở góc Tây Bắc kho hàng. Nhớ đi lấy nhé. Các anh em, đi uống rượu ăn mừng thôi. Đi thôi. Đi, đi. Uống nhiều vào nhé. Ê, Tam gia, Tam gia, nghe tôi nói, nghe cho tôi một cơ hội rồi. Anh Hiền, đội trưởng Hoàng, cuối cùng anh cũng đến. Tôi sắp mất mạng luôn rồi. Tối hôm qua Vinh nói với anh là cậu ấy không đi áp tải thuyền ư? Anh Vinh nói anh ấy có việc, tôi còn nói gì được nữa. Anh cũng cẩn thận kiểm tra thủ tục thuyền rồi chứ. Đương nhiên, vì anh Vinh không đến để chắc ăn, tôi và Huyền trưởng Triệu đã cùng kiểm tra. Sau khi Huyền trưởng Triệu đích thân xác nhận không có vấn đề, tôi mới đưa tiền hàng và hoa hồng cho anh ta. Sao Triệu Đinh Hoa lại cấp giấy thông hành thành Ma Đao Môn? Khi ấy tôi cũng không muốn, sợ đi đường vòng sẽ mất thời gian. Nhưng Huyền trưởng Triệu nói tuyến Hoành Môn bị chặn, khi về chỉ có thể đi Ma Đao Môn. Sau đó thì sao? Sau đó đội thuyền đi tuyến Ma Đao Môn. Vì đột ngột chuyển tuyến đường nên trưởng quan Nhật ở chốt kiểm tra còn gọi điện cho Huyền trưởng Triệu. Huyền trưởng Triệu đích thân xác nhận không vấn đề, chúng tôi mới được thông quan. Sau đó nữa thì sao? Sau đó thì đội thuyền được thông quan, tôi bị trùm bao tải, ngơ ngác bị đánh một trận như tưởng. Khi ấy họ mới nói họ là người của bang Đại Hào. Lần này cướp lương thực là để dạy cho đội trưởng Hoàng một bài học. Dạy cho tôi một bài học ư? Anh đã rơi vào tay của bang Đại Hào, sao họ có thể dễ dàng tha cho anh? Còn tha cho tôi ư? Cái cậu chủ hiệp kia lôi tôi ra mép thuyền, suýt nữa thì ném tôi xuống biển cho cá ăn. May mà Hoàng tam gia bảo là giữ mạng tôi lại, để tôi về báo tin. Báo tin ư? Tin gì? Chuyện này nói đi. Đội trưởng Hoàng, tôi chỉ chuyển lời thôi. Hoàng tam gia nói lần này cướp lương thực là dạy cho anh một bài học nho nhỏ. Ngày nào đó sẽ còn thi hành hình phạt 3 dao 6 lỗ, dùng máu anh cúng bái vong linh, ngũ gia gì đó, để anh biết kết cục của việc phản bội bang phái theo kẻ địch làm Hán Giang.
Phía Trung Sơn trả lời, Triệu Đình Hoa không rõ tung tích. Huyện Trung Sơn cũng đang ráo riết tìm anh ta. Đến Trung Sơn. Vâng. Ban chủ, Vinh cờ bạc về Macau rồi. Vừa đến bến tàu đã bị Sa Đảm Bưu đưa đi. Sương à, cậu yên tâm, đã chuẩn bị xong thuyền rồi. Lỡ có gì, tôi sẽ lập tức đưa cậu và người nhà anh Hiền rời khỏi Macau. Tam gia, tôi không lo cho bản thân mình, tôi lo cho anh Hiền. Đại ca, tôi nói thật mà. Được, vậy tôi tổng kết cho cậu nhé. Cậu gặp bè lật ở Hoành Môn lúc 11 giờ hơn. Đường thủy bị chặn, kéo dài đến hơn 3 giờ mới đến bến tàu Trung Sơn. Phát hiện thuyền chở lương thực đã đi rồi, phải vậy không? Là vậy đấy. Vậy theo kế hoạch của chúng ta, đáng ra cậu phải theo thuyền xuất phát lúc 5 giờ, hơn 8 giờ qua Hoành Môn. Nhưng sao vụ bè lật lúc 11 giờ lại cản được cậu hả? Khi xuất phát cũng chậm một chút. Sao lại chậm? Thì tôi không nghe thấy, nói to lên. 5 giờ tôi đến bến tàu, phát hiện giấy tờ để thuyền rời cảng bị mất. Công ty Liên Xương bắt tôi phải bổ sung toàn bộ thủ tục. Kết quả là chậm mất mấy tiếng, giấy tờ cũng bị mất. Mất ở đâu? Tôi không biết mà đại ca. Làm xong thủ tục cậu đã đi đâu? Tôi không đi đâu hết, về ngủ luôn. Cậu chưa từng nói với Hà Hiền là cậu không đi theo thuyền ư? Không hề. Nhiệm vụ hệ trọng anh giao cho tôi, sao tôi có thể không đi chứ đại ca? Rồi sao? Sau đó tôi gọi Huyền trưởng Triệu, gọi kiểu gì cũng không được. Khi tôi đến huyện ủy, anh ta đã ra ngoài với đặc phái viên phòng cảnh sát đặc biệt cấp cao Quảng Châu rồi, không tài nào tìm được. Đại ca, lương thực của chúng ta bị mất, tôi cũng không dám chậm trễ, về báo tin cho anh luôn này. Chỉ có vậy thôi phải không? Chỉ có vậy thôi. Vậy tại sao tay cậu lại bị thương? Bất cẩn bị thôi. Bất cẩn ư? Tôi xem nào. Ôi, anh bất cẩn mà làm đứt nguyên cả ngón tay luôn à? Cậu giải thích đi, xem cậu bất cẩn như thế nào. Đừng nhắc nữa. Tôi treo dao lên tường, dao rơi xuống, thế là đứt tay. Nói chuyện cả buổi rồi, không biết thế nào rồi nữa. Rốt cuộc có ra hay không? Đại ca, Bưu, cậu đến các sòng bạc lớn xem hôm qua thằng Vinh có đến đó không? Cậu Tử, cậu đến nhà thằng Vinh tìm thử. Anh nghi ngờ anh Vinh à? Hà Hiền và Vinh mỗi người nói một kiểu, tôi phải tin ai đây? Hà Hiền nói thì có đầu có cuối, Vinh thì nói lộn xộn không đâu vào đâu. Tôi mà không điều tra cho rõ ràng thì làm sao giải thích được với cơ quan trưởng sau qua. Đi đi, tôi hiểu rồi. Mẹ ơi, khi nào thì chúng ta chuyển nhà? Bao giờ bố về chúng ta sẽ chuyển nhà. Nhưng rốt cuộc khi nào bố mới về? Chờ một lát, bố sẽ về nhanh thôi. Đúng, nhanh thôi, sẽ về nhanh thôi. Đã xác minh với phòng cảnh sát đặc biệt cấp cao Quảng Châu rồi, họ hoàn toàn không hề phái người nào đến đây cả. Đặc phái viên đó chắc chắn là do bọn du kích giả mạo. Ngoài ra, số tiền riêng của Triệu Đình Hoa cũng biến mất rồi. Theo tình hình này thì hắn là đã ôm tiền bỏ trốn rồi. Nhưng không may là trên đường đi đã gặp phải đội du kích. Khốn kiếp! Ai cho phép các người chụp ảnh? Lập tức tịch thu cuộn phim, phong tỏa toàn bộ tin tức về việc Triệu Đình Hoa bị giết. Đứng im, không được chụp. Khốn kiếp, thu lại. Trung tá Sao Qua, muộn rồi. Muộn rồi. Cậu nói vậy là sao? Đêm qua
Truyền đơn về đội du kích hành quyết huyện Trưởng Triệu đã rải khắp huyện Trung Sơn. Mọi người đều đã biết rồi. Rất nhiều phóng viên từ các tòa soạn đã đến hiện trường trước chúng ta. Chuyện này không giấu được nữa. Tin nóng đây, tin nóng đây. Cho tôi một tờ, được. Triệu Đinh Hoa, huyện trưởng huyện Trung Sơn cưỡng tiền bỏ trốn. Của cô đây, bị đại đội trưởng Âu của đội du kích núi Ngũ Quế bắn chết. Tin nóng đây, tin nóng đây. Triệu Đinh Hoa, huyện trưởng huyện Trung Sơn cưỡng tiền bỏ trốn, bị đại đội trưởng Âu của đội du kích núi Ngũ Quế bắn chết. Tin nóng đây, tin nóng đây. Được, vẫn cứ phải là đại đội trưởng Âu. Tôi còn nghĩ sao tên họ Triệu đó lại tự mình nói với bọn Nhật ở Ma Đào Môn là mình điền sai giấy thông hành chứ. Triệu Đinh Hoa chết thì biến số duy nhất cũng không còn nữa. Anh Hiền cũng dễ bề thoát thân. Đây gọi là thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thắng. Thư khẩn cấp của Phật thủ. Nào, mời ngồi. Lần này anh tới đây, anh nghe điện thoại trước đi. Alo, tôi là Triệu Đinh Hoa. Vạn Kỳ, đến lúc phải gây áp lực trong Hoàng Công Kiệt rồi. Alo, tôi là Tưởng Mã. Đến lúc hai vị xuất hiện rồi. Triệu Đinh Hoa chết rồi. Bây giờ chỉ còn hai người đối chất trực tiếp với nhau thôi. Đại ca, ngồi xuống. Chuyện đó quá rõ ràng rồi. Chính là cái tên Hàng Hiền này đã thông đồng với Bàn Đại Hào và huyện Trưởng Triệu để cướp lương thực của chúng ta đó đại ca. Mày cười cái gì? Mày bảo rằng tao nói là không đi áp tải tàu nữa. Tao nói khi nào? Nói ở đâu? Ngay từ đầu tao đã thấy mày có gì đó không ổn rồi. Tao vẫn luôn nhắc nhở đại ca, tên này chắc chắn có vấn đề. Sao hả? Quả nhiên là vậy phải không? Mày nói xem, nếu không phải mày làm thì còn có thể là ai nữa? Đội trưởng Hoàng, anh Vinh là anh em của anh chắc chắn sẽ tin mọi lời anh ta nói. Vậy nên dù tôi có nói gì cũng vô ích. Anh cứ bắn chết tôi đi cho xong. Tôi nói tôi tin cậu ta mà không tin anh sao? Có lời gì thì anh có việc nói. Là trung hay là gian, tôi tự biết phân biệt. Được thôi. Vậy tôi xin hỏi anh Vinh 3 câu hỏi. Thứ nhất, trước đây tôi đã giúp đội trưởng Hoàng rút tiền gửi. Vì vậy Ban Đại Hào coi tôi như cái gai trong mắt. Sao tôi lại cấu kết với Ban Đại Hào được? Sao tôi lại cùng phe với Ban Đại Hào được? Thứ hai, tôi chưa từng tiếp xúc với huyện Trưởng Triệu. Sao tôi có thể câu kết với huyện Trưởng Triệu để giăng một cái bẫy lớn đến vậy? Chuyện này. Thứ ba, giấy thông hành luôn nằm trong tay anh. Tôi làm cách nào mà chuyển nó cho Ban Đại Hào được? Hả? Hỏi cậu đấy. Tôi không biết. Tóm lại chính là mày. Chắc chắn là mày đã giở trò. Là ai giở trò thì trong lòng đội trưởng Hoàng tự có cái nhìn công bằng. Là trung hay là gian, muốn chém muốn giết thì đội trưởng Hoàng tự quyết định đi. Đại ca, anh sẽ không nghi ngờ em chứ? Đại ca, điều tra ra rồi. Tra được cái gì thì nói luôn. Tối hôm trước anh Vinh đánh bạc ở Hào Hưng đến nửa đêm.
Vậy sao? Anh, cơn nghiện cờ bạc nổi lên, em thực sự không kiềm chế được. Sau này em sẽ không đánh bạc nữa. Anh, nhưng những chuyện khác thực sự không liên quan gì đến em đại ca. Kể từ khi em theo anh rời đi, em đã gánh tội chết vì phản bội bang rồi. Em không thể nào lại dính líu đến bang Đại Hào nữa. Cầu, đúng không Cầu? Thật sự không liên quan đến anh sao, anh Vinh? Vậy thì đây là cái gì? Đại ca, tìm thấy trong nhà anh ta đó. Đại ca, bảo sao giấy thông hành lại lọt vào tay Hoàng Tam Hợp, là do thứ chó má ăn cây táo rào cây sung như Cầu. Đại ca, đại ca, để em giải thích rành về huyết thư. Đại ca, hôm đó em đã thua rất nhiều tiền đại ca. Hoàng Tam Hợp ép buộc em chỉ có thể viết cái thứ vớ vẩn này thì mới thoát thân được đại ca. Em chỉ lừa chung thôi, cái này không tính đâu. Đại ca, em viết thư không tính. Đây cậu nói xem, còn cái gì có thể làm bằng chứng được nữa chứ? Đại ca, không, em thực sự không phản bội anh. Em tuyệt đối không phản bội anh. Em thực sự không phản bội anh mà. Em thực sự không làm. Đại ca, cơ quan trưởng sau qua gọi đến. Ông ấy đã đến cảng cùng Bắc rồi. Bảo anh 1 tiếng đồng hồ nữa phải đến văn phòng ông ấy báo cáo tình hình điều tra. Giọng điệu cô ấy rất hung dữ. Anh dẫn em đi. Em sẽ giải thích với ông ta. Em sẽ nói tất cả lỗi lầm đều là do em, không liên quan gì đến anh cả. Anh, để em gánh tội được không? Anh, để em gánh. Vu khống cho tôi vẫn chưa đủ sao? Còn để đến chỗ Hoàng Quân để vu khống đội trưởng Hoàng nữa à? Anh Vinh, đội trưởng Hoàng chỉ bán giá cao hơn mà không nói với Hoàng Quân thôi, chứ có phải là không chia tiền cho anh đâu. Anh có cần phải làm đến mức đó không? Để giữ mạng mà anh định hại chết đội trưởng của mình à? Mày nói láo. Em không có ý đó. Anh phải tin em tuyệt đối sẽ không bán đứng anh đâu. Anh, hắn ta ngầm máu phun. Vinh, cậu yên nghỉ nhé. Báo cáo, dưới lầu có 2 người tới, trông rất lớn lối. Nó là muốn gặp đội trưởng. Là ai? Một người họ Phó, một người họ Thôi. Nói là đến đòi nợ. Rốt cuộc là bị ốm hay là cố tình tránh mặt không gặp vậy? Nghe ông chủ Phó nói chuyện kia, đội trưởng chúng tôi bị ốm thật mà. Vả lại hợp đồng đó ký với Hà Hiền, muốn được hoàn tiền thì cũng phải tìm anh ta chứ. Thôi được rồi, ai cũng biết số lương thực ở Trung Sơn là do đội trưởng Hoàng giữ lại. Hà Hiền kia chỉ là người trung gian thôi. Nhưng bây giờ hàng chưa được giao, Hà Hiền cũng biến mất rồi. Đương nhiên chúng tôi phải tìm đội trưởng Hoàng, chủ hàng thực sự đúng không? Anh uống trà đi đã cho hạ hỏa. Tóm lại, anh về nói với Hoàng Công Kiệt, trong hôm nay phải trả lại tiền ngay. Tôi không tin tòa án lại không công nhận chứng từ bán hàng do chính tay hắn ký. Xin cáo từ. Ô, ông chủ phó, anh hãy bớt giận. Anh Hiền, cái gã họ Phó và gã họ Thôi này đều do anh dắt mối. Vậy phải phiền anh đi giải quyết nốt rồi. Bây giờ bọn họ muốn được hoàn tiền, tôi lấy gì mà hoàn cho họ đây? Chẳng lẽ đến giờ anh vẫn chưa nhìn ra sao? Ban Đại Hào này cướp lương thực rồi nộp lên cho Tổng Thương hội đấy. Anh nói xem, nếu Ban Đại Hào này không bắt tay với Tổng Thương hội, anh tin không? Nói thì là vậy, nhưng nếu bọn họ không thừa nhận thì tôi biết phải làm sao.
Vậy thì tôi đành cá chép lưới rách thôi. Có ý gì? Nếu thực sự làm lớn chuyện này lên, vậy tôi phải kéo theo vài người chết chung. Tôi sẽ nói là do Vinh cùng với gã họ Thôi và gã họ Phó đó, bọn họ và bang Đại Hào cùng nhau giăng bẫy. Đến lúc đó cứ xem người Nhật xử lý bọn họ thế nào. Đành thử xem sao vậy. Vậy giờ tôi sẽ đi gặp bọn họ, giải thích rõ phải trái, cố gắng dừng lại ở đây. Nhưng mà kỳ phiếu đó chắc chắn phải trả lại cho họ rồi. Cứ coi như Tổng Thương hội dùng 6 triệu đồng mua 10.000 tấn lương thực, tính ra cũng không lỗ. Được. Ngoài hợp đồng ra, đặc biệt là cái giấy ủy quyền do tôi viết đó, anh nhất định phải giúp tôi lấy lại nhé. Nhất định đấy. Tôi biết rồi. Thế nào? Chạy vậy, tên xỏ đủ đường cuối cùng cũng dàn xếp xong rồi. Mau lên, cơ quan sao qua. Anh Hiền, trên đường đi tôi dặn anh 2 chuyện, anh nhất định phải nhớ đấy. Chuyện gì thế? Chuyện thứ nhất, giá bán lương thực lần này tôi giao cho anh là 6 hàng nửa cân. Anh đến chỗ trung tá sao qua, không được nói sai đâu đấy. Tôi biết rồi. Chuyện thứ hai còn quan trọng hơn chuyện thứ nhất. Sự việc lần này hoàn toàn là do Triệu Đình Hoa, huyện trưởng huyện Trung Sơn, cấu kết với bang Đại Hào, một tay gây nên, không liên quan gì đến đội đặc vụ cả. Còn về Vinh đấy à, là do cậu ta tự làm mất giấy tờ thông hành, nên tôi mới xử tử cậu ta. Nhưng rõ ràng là Vinh cờ bạc đã câu kết với bang Đại Hào mà. Anh Hiền, trong chuyện này Vinh không được có bất kỳ mối liên hệ nào với bang Đại Hào. Ý của đội trưởng Hoàng là trong đội đặc vụ chỉ có sơ suất, không có nội gián. Đúng rồi. Lát nữa đến chỗ cơ trưởng sao qua, anh cứ đổ hết mọi chuyện lên đầu của Triệu Đình Hoa. Anh chỉ là chân chạy việc, không biết gì cả. Những cái còn lại để tôi giải thích. Được, tôi biết rồi. Giấy ủy quyền bán lương thực của tôi đâu? Chẳng phải kèm trong hợp đồng sao? Không có. Anh xem này, anh tự xem đi. Tôi nhớ là ông chủ phó và ông chủ Thôi đã đưa cho tôi rồi. Chắc là tôi sơ ý làm rơi đâu đó rồi. Anh Hiền, anh có ý gì vậy? Không có ý gì cả. Đội trưởng Hoàng, chẳng phải cơ quan trưởng sao qua đang đợi sao? Tôi phải làm chứng xong cho anh đã chứ. Còn về giấy ủy quyền, lát nữa tôi nhất định sẽ tìm kỹ lại. Nhưng chuyện tìm đồ anh cũng biết đấy, càng vội vàng càng không tìm thấy. Còn nếu thông thả thì biết đâu một ngày nào đấy nó sẽ tự dưng xuất hiện ở đâu đó. Được. Anh Hiền, anh được lắm. Chỉ cần nó đừng xuất hiện ở nơi không nên xuất hiện là được. Chuyện này thì anh cứ tuyệt đối yên tâm đi. Chỉ cần Hai Hiền tôi yên ổn thì thứ này tuyệt đối sẽ không xuất hiện ở nơi không nên xuất hiện đâu. Cậu có biết rốt cuộc là ai đã giết Triệu Đình Hoa không? Tôi hoàn toàn không rõ. Tôi cũng không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Cơ quan trưởng, ngài thực sự phải tin tôi. Tôi không ngờ rằng Triệu Đình Hoa, sao anh ta lại cấu kết với bang Đại Hào chứ? Hơn nữa, lương thực của tôi thực sự được bán với giá 6 hào nửa cân. Đây là phiếu vận chuyển hàng tuần của Thương mại Liên Xương. Còn đây là cơ quan trưởng Vinh cờ bạc. Tôi đã tự tay bắn chết cậu ấy. Đó là anh em ruột của tôi đấy. Cậu ấy quá. Ai? Tôi thực sự không biết. Ai? Là ai? Đây là biên lai vận chuyển hàng hải, biên bản báo cáo hàng hải. Những thứ này là còn cả biên lai vận chuyển của công ty thương mại nữa.
Đây là bản ghi lời khai của những người có liên quan đến vụ án. Mời ngài xem qua. Xem cái gì mà xem? Ai nấy đều chối bày chối biến. Tại sao triều đình Hoa lại chết? Tại sao đội du kích cộng sản ở Trung Sơn lại bất ngờ xuất hiện? Còn cái tên Vinh cờ bạc kia nữa, chỉ vì một câu làm việc yếu kém mà bị bắn chết. Rốt cuộc Hoàng Công Kiệt đang che giấu điều gì? 10.000 tấn lương thực bị bán trộm, trách nhiệm lại đổ hết lên đầu của một người đã chết. Có thể sao? Điều tra, tiếp tục điều tra, làm rõ sự thật, tuyệt đối không dung túng. Alo. Về đối sách xử lý lương thực tuồn vào Macau, tôi vừa gửi điện báo cho anh. Tôi hiểu rồi. Tướng quân, trước khi anh được thăng lên đại tá, đừng gây thêm rắc rối. Hãy thực hiện theo nội dung điện báo. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ xử lý theo những gì tướng quân đã dặn. Anh Hà, cơ quan trưởng sao qua cho mời. Cậu Hà, đây là bản ghi lời khai. Mời cậu kiểm tra lại. Nếu không có vấn đề gì thì ký tên đi. Đây là bản ghi lời khai của tôi à? Sao vậy? Lời mình vừa nói xong mà đã không nhớ rõ sao? Không sao, tôi tóm tắt cho cậu nhé. Lần mua lương thực này hoàn toàn là do Hoàng quân đế quốc Nhật Bản thương xót dân sinh Macau khó khăn, nên đặc biệt cho phép cậu Hà đại diện cho Tổng thương hội Macau đến Trung Sơn mua lương thực. Cậu Hà nhờ vậy đã thành công mua lương thực về Macau, cứu giúp hàng trăm nghìn người dân đói kém của Macau. Cậu Hà, những điều trên đều là lời khai thật của cậu. Hoàng quân cũng xác nhận không có sai sót gì. Cậu không có ý kiến gì chứ? Tôi không có ý kiến gì về bản ghi lời khai này. Tôi sẽ ký luôn đây. Được. Vậy xin mời ký tên.
Bố. Bố. Anh về rồi. Đau không? Anh không sao. Không sao là được. Không sao là được. Thấy sao Bách Tâm? Được, đẹp lắm. Đi ăn cơm. Con trai con gái, ăn cơm thôi. Vâng, vâng. Mau lên, mau lên. Đến đây. Cô giáo Kiều ơi. Xong rồi. Nào, ăn cơm thôi. Chị Hà, chị khéo tay quá. Làm nhiều món thế. Chị dâu, chị nấu canh gì thế? Đây là canh sườn heo cà rốt chuẩn bị cải sau. Mùa này mà ăn canh này bổ phổi nhuận hồng lắm. Thế em phải học thôi. Dạo này Vạn Kỳ có ho suốt. Khoai bò nãy ăn nhiều chút. Chị dâu, sao chị dạy em nhé? Được. Nào cô Cương, ăn canh trước. Nào, nào. Nào. Chúng ta cùng chúc mừng nhà họ Hà chuyển nhà may mắn, đồng người nhiều của, con cháu đầy đàn, cơ nghiệp vững chắc. Nào cạn ly. Được. Nào cạn ly. Chúc mừng ông nhé. Chúc mừng. Chúc mừng ông nhé. Chúc mừng. Uống nhiều vào. Chúc mừng chuyển nhà. Rượu được đấy. Nào ông Hiền, lần này bọn tôi không chỉ đến chúc mừng cậu chuyển nhà đâu. Anh Hiền. Nào. Cảm ơn. Bác sĩ Kha. Anh Hiền, Macau ngày xưa là do người Tây độc quyền thống trị. Tuy thương nhân người Hoa kinh doanh ngân hàng, nhưng cũng toàn chiến đấu một mình, không làm nên chuyện. Vậy nên, bọn tôi đã bàn với một nhóm ông chủ người Hoa, quyết định góp vốn, thành lập ngân hàng do thương nhân người Hoa góp vốn đầu tiên ở Macau. Tên là Ngân hàng Đại Phong. Địa chỉ là ở đại lộ ở Merida, Ribeiro, cạnh sàn giao dịch tài chính đã được định trước ở Macau. Anh Hiền, lần này đến, ngoài chúc mừng anh chuyển nhà ra, các cổ đông cũng giao cho tôi một trách nhiệm lớn. Mời anh Hiền góp vốn và đảm nhiệm chức tổng giám đốc. Tôi à? Không, ông chủ Mã, thế sao hợp lý được? Mở ngân hàng vốn là chuyện mồ của anh. Với năng lực của anh có gì mà không hợp lý? Hợp lý, chuyện này rất hợp lý. Rất tốt, tôi càng trước nhé. Hiền, tôi cũng thấy cậu là người phù hợp nhất. Bọn tôi đều mong cậu đầu tư vào Đại Phong, tạo ra cục diện mới cho tài chính Macau. Vâng, anh Hiền. Nhưng cổ phần tôi lấy ra được lúc này thật sự ít quá. Hơn nữa thâm niên trong ngành của tôi cũng lâu. Tôi không đủ tư cách làm tổng giám đốc đâu. Hay là tôi là một nhân viên bình thường thôi? Không, anh Hiền, tôi đảm bảo tôi nhất định sẽ cố hết sức. Mọi người xem, có được không? Nào, Vạn Kỳ, chỉ cần Hiền đồng ý tham gia là được. Cụ thể làm chức vụ gì thì bàn sau đi. Được, thế chúng ta quyết định thế nhé, anh Hiền. Chúc mừng anh gia nhập. Được, nào. Chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng. Nào, Hiền, anh Hà, cảm ơn. Chúc mừng. Anh Hiền. Nào, nào, nào. Ăn đi, ăn đi. Chị Hà, tôi mời chị một ly. Cảm ơn mọi người. Chúc mừng nhé. Chúc mừng chuyển nhà. Chúng ta cùng cạn ly nhé. Đúng rồi cô Kiều. Anh Hà, đừng cứ gọi tôi cô Kiều mãi được không? Tôi có tên mà. Gọi tôi là ông Uyển là được. Được.
Thế cô cũng đừng gọi anh Hà mãi nữa. Sau này cứ gọi tôi là anh Hiền. Anh Hiền. Đúng rồi, ông Uyển. Tôi nghe nói cô muốn đến tiểu học Kính Hồ làm giáo viên dạy nhạc. Lần trước lúc tôi đưa Tiểu Ngư đến tiểu học Kính Hồ báo danh, trùng hợp phát hiện trường thiếu giáo viên dạy âm nhạc, nên tôi quyết định đi thử. Vừa hay cũng có thể ở bên Tiểu Ngư nhiều hơn. Khi nào vào làm? Mấy hôm tới thôi. Hiệu trưởng Lương chuẩn bị ký túc xá cho tôi, để mấy hôm tới tôi chuyển nhà xong là có thể qua đó rồi. Tới lúc đó tôi và Ý Văn qua giúp, tiện thể thăm Tiểu Ngư luôn. Được. Tôi đến rồi, tôi ở đây. Thế cô vào đi, tôi đi nhé. Vạn Kỳ, có người tìm anh. Anh Chính Bình. Anh Mã. Anh Chính Bình. Mau mau mau, mời ngồi. Anh Chính Bình, lần này là vận chuyển gì đấy? Cần tôi làm gì? Không. Lần này tôi đến là cô ấy đến cảm ơn anh vì giúp tôi lúc trước. Anh khách sáo cái gì? Bác sĩ Kha là bạn thân của tôi, anh còn là em ruột của anh ấy, giúp đỡ là hiển nhiên mà. Cảm ơn. Tôi còn phải cảm ơn anh Mã thay những người bạn nhận được vật tư đó nữa. Vậy đi, để thể hiện lòng thành, Chính Bình lấy trà thay rồi. Mời anh Mã. Anh Chính Bình, nếu anh thật tâm thì chúng ta nói chuyện nghiêm túc. Ông chủ Mã, tôi cạn trước. Anh Chính Bình, tuy chúng ta mới quen chưa lâu, nhưng qua những gì anh làm, Mã Vạn Kỳ tôi phải kết bạn với anh bằng được. Nào, được làm bạn với ông chủ Mã cũng là vinh hạnh của Chính Bình. Mời anh Chính Bình. Sau này anh Chính Bình có dự định gì? Về Hồng Kông mở tiệm thuốc tiếp. Có những chuyện tôi cũng không tiện hỏi thăm, nhưng tôi lại thấy anh Chính Bình có thể học theo Lỗ Tấn, bỏ y theo văn. Anh có thể bỏ y làm kinh doanh mà. Làm kinh doanh. Tôi chỉ là một dược sĩ bình thường, sao phải làm kinh doanh? Có lẽ đổi một thân phận khác có thể cứu nhiều người hơn. Anh Chính Bình có tấm lòng cứu người. Mã Vạn Kỳ tôi có con đường làm ăn. Ý anh Mã là chúng ta có thể hợp tác, làm công khai. Anh Chính Bình, anh hãy nghĩ kỹ lại chuyện này đi. Hôm nay chúng ta không say không về. Không say không về. Nào, anh Hiền, uống trà đi. Anh em ta vì gì phải khách sáo thế? Tôi nên mời anh Hiền chén trà này. Nếu anh Hiền không nhắc nhở, đơn vận chuyển lương thực lần trước tôi đã suýt gây rắc rối lớn rồi. Nhờ cậu làm việc nghiêm cẩn, tuân thủ chế độ quy định, không để người khác nắm thóp cậu thôi. Thế vẫn là vì anh Hiền liên tục nhắc nhở trước. Nếu không, đám người ở cơ quan sau qua mà truy cứu, kiên quyết nói lương thực của người trong Sơn bị bắn trộm có liên quan đến Liên Xương, thì tôi có lý cũng không giải thích được. Nên là vẫn phải cảm ơn anh Hiền. Anh Hiền, tôi có một vấn đề không biết có nên hỏi không? Hỏi đi. Lúc anh mới làm xong lô giấy tờ thủ tục đó, anh đã hỏi tôi nếu làm mất bộ giấy tờ đó thì sao? Nếu không phải anh Hiền biết trước tương lai thì trùng hợp quá rồi nhỉ? Hồng Sân, lúc trước cậu đã nói tuy cậu là con lai, nhưng nhà họ Hà các cậu đều theo cụ bà, lấy Bảo An Quảng Đông làm quê gốc. Hoặc nói cách khác, nhà họ Hà các cậu, bao gồm Hà Hồng Sơn cậu, đều là người Trung Quốc. Xin lỗi nhé, làng màng quá. Hồi nãy cô hỏi gì nhỉ? Sao tôi quên mất rồi? Tôi cũng quên rồi. Anh xem trí nhớ của tôi kìa. Chuyện đã qua rồi là tôi quên sạch sẽ. Nói sao đi nữa, mấy trăm nghìn người Macau được cứu là không gì bằng rồi.
Anh, sao thế? Hình như tôi nhìn thấy có mụ đưa thư cho quân đội Anh đó. Sao thoát cái đã biến mất rồi? Chờ chút. Đại ca, đi thôi. Cơ quan trưởng sao qua vẫn đang đợi đó. Kìa, tôi chạy tới trước cửa cơ quan sao qua để theo dõi. Cô có biết đó là chỗ nào không? Cô muốn tự tìm đường chết à? Nhưng tôi cũng phải làm việc chứ. Đúng. Cô là trạm trưởng trạm dịch vụ quân đội Anh mà. Hôm qua cô chạy ra cổng Bát Trùng Thiên. Cô dò hỏi đội đặc vụ nhà người ta có bao nhiêu người. Hôm kia cô chạy ra kho hàng liên sư. Cô dò hỏi xem người ta buôn lậu hàng hóa gì. Cô tưởng rằng cô đeo cái giỏ râu trên lưng thì cô là bà bán rau chắc. Nếu tôi không dụ những đặc vụ kia đi chỗ khác thì cô đã bị bắt không biết bao nhiêu lần rồi. Cô có biết cô không hợp làm việc này không hả? Cô đừng làm việc này nữa. Được, anh vẫn luôn theo dõi tôi sao? Cô nợ tôi tiền. Cô mà xảy ra chuyện gì thì tôi biết đòi ai. Được. Cảm ơn anh Dương Sương. Tôi sẽ ghi nhớ lời nhắc nhở của anh, nỗ lực nâng cao năng lực làm việc của bản thân. Cô còn muốn ra ngoài làm loạn nữa à? Tôi đã nói đây là chức trách của tôi. Nếu cô nhất quyết muốn làm, cô có thể nhanh nhạy hơn chút không? Bản thân cô không biết làm thì tìm người biết làm đi. Tìm ai? Tìm ai á? Tìm ai? Tìm ai? Tôi đây này. Được. Mary John, trạm trưởng trạm dịch vụ quân đội Anh tại Macau. Hôm nay tuyển dụng anh Dương Sương làm nhân viên tình báo bí mật cho trạm. Anh Dương Sương, chào mừng anh gia nhập. Đừng vội. Thuê người làm việc thì phải bàn điều kiện trước chứ. Điều kiện mà không thường được ổn thỏa thì làm sao bắt đầu công việc được. Anh muốn điều kiện gì anh nói đi. 3 điều. Thứ nhất, tính lương thế nào? Theo mức lương cảnh sát viện trước đây của anh được không? Nhưng bây giờ tôi không có tiền, chỉ có thể ghi nợ trước. Được. Vậy thì tiền lãi sẽ tính riêng. Sau này sẽ thanh toán một lần cùng với khoản cô nợ tôi lúc trước. Quyết định vậy đi. Điều thứ hai là gì? Phân công. Nam đối ngoại, nữ đối nội. Sau này tất cả những việc bên ngoài bao gồm trinh sát, chạy việc vặt, thu thập tình báo gì đó đều do tôi đảm nhiệm. Còn cô thì ở lại trạm, phụ trách hậu cần và nội vụ. Điều thứ ba thì sao? Thứ ba là quản lý. Không có quy tắc thì không thành khuôn khổ. Trạm dịch vụ của chúng ta dù nhỏ đến mấy thì cũng cần phải phân rõ ai quản lý ai, ai là người có tiếng nói. Vậy anh muốn thế nào? Cô là trạm trưởng, tôi là nhân viên tình báo. Đương nhiên là cô lớn tôi bé, cô quản lý tôi rồi. Nhưng để công việc được tiến hành suôn sẻ và đảm bảo an toàn cá nhân cho trạm trưởng, mọi quyết định của trạm trưởng đều phải có sự đồng ý của nhân viên tình báo. Còn các đề xuất của nhân viên tình báo trạm trưởng cũng phải chấp nhận và thực hiện. Anh nói luôn anh muốn quản lý tôi là được mà. Không thể nói như vậy được. Cô là trạm trưởng, đương nhiên cô là sếp rồi. Chỉ là trong quá trình cô quản lý tôi thì cô tự nguyện để tôi quyết định mọi việc mà thôi. Chỉ 3 điều kiện này thôi có được không? Thỏa thuận vậy đi. Thật sao? Phải. Nói lời giữ lời. Hiền à, anh giúp ơn Uyển dọn dẹp thêm chút nữa. Em đi đến tiệm may, lấy đàn cửa và ga trải giường đã làm xong. Cảm ơn chị dâu, đừng khách sáo với tôi. Cô Kiều, phòng tổng vụ cũng đã chuẩn bị một số đồ dùng sinh hoạt cho cô, để cháu đi lấy giúp cô. Được, cảm ơn Tiểu Ngư. Anh Hiền, lần này vất vả cho mọi người rồi. Không vất vả.
Số sách này để ở đâu? Để ở trên cái bàn đó đi. Được. Cuốn album ảnh này chắc hẳn rất quý giá với cô phải không? Sao anh nhìn ra được? Vào đêm chạy trốn khỏi Hồng Kông, hành lý của cô bị thất lạc trong lúc hỗn loạn, nhưng cô vẫn bất chấp tất cả liều mạng bảo vệ cuốn album ảnh này. Lúc đó tôi đã nghĩ những bức ảnh bên trong chắc chắn vô cùng quan trọng đối với cô. Muốn xem không? Đây là cô. Đây là anh trai cô. Chứ không thì sao? Hồi nhỏ hai người trông khá giống nhau. Khi tôi còn chưa có ký ức, bố mẹ tôi đã qua đời. Vì vậy anh trai tôi đã đưa tôi đi lang thang khắp nơi. Năm tôi 7 tuổi, tôi và anh trai cùng được cô nhi viện nhân ái nhận nuôi. Anh nhìn tấm ảnh này xem. Anh có thấy mắt chúng tôi đều sưng lên không? Bởi vì trước khi chụp ảnh, chúng tôi vừa mới khóc một trận. Tại sao? Tôi nhớ hôm đó là Giáng sinh. Đó là lần đầu tiên tôi nhìn thấy cha xứ và sơ. Tôi đã rất sợ hãi nên đã trốn vào trong bức tường đôi. Tường đôi chính là loại tường đôi mà ngày xưa người ta thường xây để phòng trộm cướp đó. Ồ, tôi biết rồi. Chính là loại thường được xây trong các căn nhà lớn của người giàu, để nhỡ có nguy hiểm gì thì người ta có thể trốn vào bên trong. Nhưng loại tường đôi này đều rất bí mật. Người không biết có thể sống trong nhà vài năm cũng không phát hiện ra. Sao cô tìm ra được vậy? Bức tường đôi đó được xây phía sau tường Đức Mẹ, mà công tắc mở lại chính là chiếc giày của Đức Mẹ. Tôi hoàn toàn chỉ phát hiện tình cờ thôi, không hiểu sao tôi lại chui được vào đó. Tôi nhớ hôm đó cả viện náo loạn tìm tôi nửa ngày trời. Sau đó tìm không thấy, mọi người liền đi hát thánh ca và ăn bánh táo. Chỉ còn lại anh trai tôi vẫn tiếp tục tìm tôi. Có lẽ vì tìm kiếm quá mệt nên anh ấy đã ngồi xổm dưới chân tường mà khóc. Sau đó vừa hay nghe thấy tôi đang hát bài Ánh Trăng Sáng từ bên trong tường. Cô vẫn còn tâm trạng hát sao? Anh không biết bên trong bức tường đôi đó tối đến mức nào đâu, không có một chút ánh sáng nào. Đương nhiên tôi phải hát để lấy can đảm rồi. Sau đó thì sao? Sau đó cha xứ đã chụp bù cho chúng tôi tấm ảnh này, rồi sơ làm bù cho chúng tôi bánh táo. Nhưng anh tôi không ăn một miếng nào, nhường hết cho tôi ăn. Thật không ngờ anh trai của cô tốt với cô thật đấy. Phải. Mặc dù bố mẹ tôi đã qua đời từ lâu, nhưng tôi vẫn cảm thấy chỉ cần có anh trai thì tôi vẫn có một gia đình. Ôi, nhưng mấy năm sau chúng tôi cứ suốt ngày cãi nhau. Tại sao? Tất cả đều là vì chuyện tôi tham gia biểu diễn từ thiện ủng hộ kháng chiến. Anh tôi sợ tôi bị người Nhật trả thù nên không muốn tôi đi. Tôi cảm thấy anh ấy nhát gan sợ phiền phức, không giống một đấng nam nhi. Chúng tôi đã cãi nhau về chuyện này không biết bao nhiêu lần rồi. Cô là người thân nhất của anh ấy. Anh ấy không muốn cô mạo hiểm cũng là điều bình thường. Cũng không biết anh tôi thế nào rồi. Anh ấy có phải chịu khổ không? Tôi thực sự lo lắng với tính cách của anh ấy. Liệu có chịu đựng nổi khi rơi vào tay người Nhật không? Ân Uyển, mọi chuyện rồi sẽ qua. Phải. Tôi tin rằng anh tôi nhất định sẽ chịu đựng được. Sao không ăn?
Nếu không đói thì xin mời bắt đầu. Tướng quân Yasaki, theo chế độ phát hành đô la Hồng Kông, trước khi chuẩn bị phát tiền mới, tất cả các ngân hàng đều phải gửi vào số lượng bảng Anh tương đương với giá trị phát hành đô la Hồng Kông theo tỷ giá hối đoái cố định. Một bảng Anh bằng 16 đô la Hồng Kông để làm quỹ dự trữ phát hành. Tổng số đô la Hồng Kông chưa ký phát này đã vượt quá 100 triệu. Nhưng lại hoàn toàn không có quỹ dự trữ tương đương để đảm bảo giá trị của đô la Hồng Kông. Nếu như được ký phát và lưu thông, chắc chắn sẽ hủy hoại uy tín của đô la Hồng Kông, thậm chí gây ra một thảm họa tài chính lớn cho các khu vực sử dụng đô la Hồng Kông. Với tư cách là người quản lý ngân hàng, chúng tôi tuyệt đối không thể làm chuyện hoàn toàn vi phạm quy tắc nghề nghiệp thế này được. Ngài có thể hiểu được không? Tôi không hiểu. Vâng. Đi, buông ra. Đừng. Có rất nhiều nhân viên của Hối Phong và người nhà của họ. Kể từ bây giờ, tôi sẽ chỉ giết 10 người mỗi phút. Giám đốc Craven, kế toán trưởng Kiều, các vị còn rất nhiều thời gian để suy nghĩ về việc có ký phát số đô la Hồng Kông này không. Cứ từ từ mà cân nhắc đi. Năm, 4, 3, 2, dừng tay. Tôi ký. Chúc mừng nhé. Hoan nghênh, hoan nghênh, hoan nghênh, hoan nghênh. Chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng. Chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng nhé. Toàn ơi, ông chủ Lữ, lâu rồi không gặp. Sao cậu lại tới Macau? Toàn nghe nói anh Hiền mở lại ngân hàng nên vội vàng chạy tới đây. May mắn được anh Hiền coi trọng, dẫn tôi ở lại làm việc ở Đại Phong. Tốt quá rồi. Hội trưởng Cao, ông chủ Lâm, hai vị này là người quen cũ cùng ngành của tôi ở Hồng Kông. Ông chủ Lữ và ông chủ Âu, họ chuẩn bị mở ngân hàng ở đại lộ Alameda Ribeiro. Chào hội trưởng Cao, hân hạnh được gặp. Hội trưởng Cao, chào anh Lâm. Thêm một ngân hàng là thêm một phần sức mạnh. Toàn thể thương nhân Trung Quốc chúng ta hợp mưu hợp sức, nhất định có thể xây dựng đại lộ Alameda Ribeiro này thành phố tài chính của Macau. Nói hay lắm, ông chủ Lâm, ông chủ Mã. Anh Hà, chúc mừng nhé, chúc mừng. Hoan nghênh, hoan nghênh, hoan nghênh, hoan nghênh, hoan nghênh. Vừa hay đều ở đây. Nào, các vị, nhân dịp khai trương ngân hàng Đại Phong đồng hành trong giới thương mại Macau, tề tựu đến chúc mừng, tôi xin tuyên bố một tin tốt. Đáp ứng nhu cầu phát triển kinh tế Macau và lời kêu gọi của các đồng ngành trong ngành ngân hàng, Tổng thương hội Macau và Hiệp hội Ngân hàng đã cùng đề xuất, được Tổng cục Kinh tế thẩm duyệt và được thống đốc đặc biệt phê chuẩn. Sở giao dịch tài chính Macau sẽ chính thức khai trương sau 5 ngày nữa tại đại lộ Alameda Ribeiro. Hay lắm, hay.
Anh là bách của Tổng cục Kinh tế, gửi vào 1.000 tệ. Hay lắm. Ngài Rodrigo, giám đốc thường trực Ngân hàng Đại Tây Dương, gửi vào 2.000 tệ. Chúc mừng, chúc mừng. Hội trưởng cao thuộc Tổng thương hội mở tài khoản gửi vào 5.000 tệ. Ngân hàng Chính Kim của Nhật Bản đến chúc mừng và mở tài khoản. Số tiền giao dịch là 10 triệu tệ. Xin giới thiệu, đây là ngài Ogata Yoshun, tổng giám đốc mới của chi nhánh Ngân hàng Chính Kim tại Macau. Tôi là chủ tịch Ngân hàng Đại Phong. Không biết là ngài Ogata đến đây có việc gì? Hôm nay là ngày khai trương của quý ngân hàng. Với tư cách là đồng ngành trong ngành ngân hàng tại Macau, Ngân hàng Chính Kim chúng tôi về tình và về lý đều nên có mặt, tiện thể ủng hộ việc kinh doanh để bày tỏ tình đồng nghiệp vui buồn có nhau, không cần khách sáo. Ngân hàng Chính Kim muốn ủng hộ việc kinh doanh, vậy thì để quản lý hạ của chúng tôi tiếp nhận nhé. Đầu tư cổ phiếu, trao đổi tiền tệ, trao đổi vàng bạc. Vậy thì trao đổi vàng đi. Ông muốn đổi bao nhiêu? 10 triệu đô la Hồng Kông, đổi lấy số lượng vàng tương đương. Sao vậy? Lẽ nào Ngân hàng Đại Phong lại không thể hoàn thành được nghiệp vụ cơ bản nhất của một ngân hàng? Xin lỗi, hôm nay chúng tôi vừa mới khai trương, trong kho không có nhiều vàng đến thế. Không sao, việc thiếu hụt vàng dự trữ là chuyện thường tình trong ngành ngân hàng, cũng chẳng còn cách nào. Thế này đi, miễn là tiền tệ tương đương có liên kết trực tiếp với vàng thì tôi đều chấp nhận. Sao hả? Như vậy cũng không làm được sao? Nhìn quý ngân hàng khai trương hoành tráng như vậy, tôi còn tưởng ngành ngân hàng ở Macau mới có thêm một gã khổng lồ đáng gờm, nên tôi mới sốt sắng đến đây để bàn chuyện hợp tác. Bây giờ xem ra thực lực của Đại Phong cũng chỉ có vậy. Nếu đã vậy, Chính Kim cũng không làm khó các vị nữa. Cứ xem như chúng tôi chưa từng đến. Chúng ta đi thôi. Chi tiết là có nhiều đồng ngành giới kinh doanh và cả những người gửi tiền bình thường không hiểu rõ nội tình lại đến mở tài khoản và quản lý tài sản ở một ngân hàng mới không có thực lực. Tôi thực sự không thể hiểu cách làm của họ, thực sự lo lắng thay cho họ. Ai nói Đại Phong không có thực lực? Ông Lương. Quản lý hả? Tôi có một nghiệp vụ muốn ủy thác cho Đại Phong xử lý. Nghiệp vụ gì vậy? Tôi có phiếu quan kim của Trung Hoa Dân Quốc trị giá 2,5 triệu, muốn đổi thành đô la Hồng Kông. Không vấn đề gì, tôi sẽ xử lý ngay cho ông. Ông muốn nhận tiền mặt hay chuyển vào tài khoản? Nhập sổ. Tôi hoàn toàn tin tưởng uy tín của Đại Phong. Nhập vào tài khoản của tôi là được. Được. Vậy tôi sẽ nhận tiền. Được. Toàn ơi, anh Hiền. Ông Ogata, ông vừa bảo chỉ cần là loại tiền tệ có giá trị tương đương và được gắn trực tiếp với vàng là được. Vậy thì phiếu quan kim của Trung Hoa Dân Quốc được gắn trực tiếp với đơn vị vàng hải quan chắc là phù hợp với yêu cầu của ông nhỉ? Một đồng phiếu quan kim đổi được thành 5,26 đô la Hồng Kông. Bây giờ chúng tôi có 2,5 triệu phiếu quan kim, đủ để đổi thành hơn 13 triệu đô la Hồng Kông. Chúng tôi nhận công việc đổi tiền cho 10 triệu đô la Hồng Kông của Chính Kim. Hơn nữa khai trương có khuyến mãi, tôi giảm giá thủ tục cho ông là 20%. Hay. Được. Suzuki, mau đem đô la Hồng Kông về đi. Toàn. Dạ. Anh Rodrigo, tôi nghe nói anh đã có trong tay một lờ lớn cao su. Bây giờ tôi có tiền rồi, tôi muốn bàn hợp tác với anh. Được thôi, ông muốn bàn ở đâu? Không cần tìm chỗ khác. Chỗ chúng tôi có phòng cho khách VIP cũng khá yên tĩnh. Thế này đi, tôi dẫn hai vị qua đó. Được, bằng việc ở Đại Phong tôi yên tâm. Mời, bên này, được.
Cơ quan trưởng đã điều tra tình hình của Hà Hiền rồi. Cậu ta chỉ là cổ đông nhỏ nhất của ngân hàng Đại Phong, chức vụ cũng chỉ là quản lý, không có gì đáng ngờ. Nhưng vụ kinh doanh lương thực lần trước do chính cậu ta làm, thế mà lại xảy ra vấn đề lớn như thế. Bây giờ lại ở chung với đám Mã Vạn Kỳ. Chỉ cậu bạn này không hề đơn giản. Chuyện lần trước đã được điều tra rõ rồi mà, không liên quan tới cậu ta. Trước đó cậu ta mở ngân hàng ở Hồng Kông, bây giờ làm lại nghề cũ cũng chỉ là vì miếng cơm thôi. Chắc chắn không phải đối đầu với Hoàng Quân đâu. Bây giờ tôi cũng không rảnh để ý tới một quản lý nhỏ nhoi. Nếu như cậu nói không vấn đề gì thì tập trung tinh thần và sức lực vào việc canh chừng Lương Ngạn Minh và Rodrigo trước đi. Có động tĩnh gì lập tức báo cáo. Vâng. Thực sự không còn nhiều hàng hơn nữa à? Đánh trận mà, cả thế giới đều đang giành mua cao su. Nam Dương nơi sản xuất cao su lớn nhất thì lại vừa bị người Nhật chiếm, nguồn hàng bị đứt. Số cao su này thực sự là toàn bộ tồn kho của tôi, nhưng người ta đang đồn ầm lên trên phố rằng ông đã mua một lượng lớn hàng tồn cực kỳ lớn của vụ cao su Nam Dương là Lý Quang Tiền. Mua được thì đã tốt. Tôi xin Lý Quang Tiền rất nhiều năm, luôn muốn kinh doanh cao su của anh ta, nhưng anh ta là vua cao su nổi tiếng, không thèm để mắt tới một thương nhân Macau nhỏ bé như tôi. Cho tới lần này người Nhật bất ngờ tấn công Nam Dương, anh ta mới sốt ruột, bảo ai mà cử tuyệt tới được trước quân Nhật Bản thì sẽ bán hàng tồn cho người đó. Tôi nhận được tin, lập tức cử đội thuyền của tôi qua, nhưng vẫn muộn. Vậy hàng tồn của Lý Quang Tiền đâu? Trước khi bị Nhật chiếm đóng, có quân hạm Mỹ của Philippines bí mật vận chuyển đến Hawaii rồi. Đây là bí mật đấy. Nếu không phải để thông báo tôi rút đội thuyền về, Lý Quang Tiền còn lâu mới nói với tôi. Vào hôm đội thuyền của tôi quay về, người Nhật đã đến. Tới giờ họ vẫn đang tìm lô cao su này khắp nơi đấy. Thảo nào sai tổ của Liên Xương cứ chầm bảo hôm lại chạy đến công ty ông một lần, xem ra ông ta tưởng đội thuyền của ông đã vận chuyển lô cao su đó đi. Trên danh sách có một số hàng, ví dụ như dầu bôi trơn. Tôi sẽ nghĩ cách điều động hàng. Tôi đoán trong vòng nửa tháng đảm bảo sẽ gom đủ cho các ông. Được. Vậy chúng tôi sẽ về chuẩn bị hợp đồng. Tới lúc đó tiền trao, chó mút. Nhiệm vụ mà Đại Bản Doanh giao cho tôi là phải lợi dụng số đô la Hồng Kông chúng ta có được miễn phí này để nắm quyền kiểm soát thị trường tài chính Macau trong một lần. Như vậy Hoàng Quân mới có thể chi phối ngành tài chính Macau. Còn nhiệm vụ của cơ quan sau qua là phụ trách phối hợp hết sức cho công việc của tôi. Vâng, thưa ngài Ogata. Ngày đầu tiên đã dùng 10 triệu đô la Hồng Kông đổi thành phiếu hoàng kim có giá trị thực mà không tốn chi phí gì. Còn chuyện gì đáng vui hơn chuyện này nữa. Nhưng mà hôm nay Đại Phong khai trương Hồng Phát, còn có rất nhiều thương nhân người Hoa đang nóng lòng muốn thưởng. Ngài không sợ họ nhân lúc hưng thịnh này để đoàn kết lại đối đầu với chúng ta ư? Tôi thì lại mong đám thương nhân người Hoa này đoàn kết lại đối đầu với chúng ta. Nếu không, hơn 100 triệu này sắp trở thành đống đô la Hồng Kông vô dụng rồi. Ai tiếp quản đây? Còn tên Lương Ngạn Minh đạo diện cho Trùng Khánh còn đổi tiền đô la Hồng Kông để mua cao su của Rodrigo. Để tôi xem hắn mua thế nào. Anh Hiền, tỷ giá mới nhất giữa đô la Hồng Kông và tiền pháp định là 3,75 sao? Vâng. Bán ra từ X1. Vâng.
Tiếp tục mua vào. Ba phẩy 62. Tiếp tục bán. Vâng, bán. Hãy tiếp tục bán. Hôm nay đã mua vào tất cả bao nhiêu? Gần 1,5 triệu. Dù sao cũng là ngày đầu khai trương. Đô la Hồng Kông đổ từ phía Hồng Kông sang lại rất nhiều, khó tránh khỏi có người nóng vội muốn bán tháo. Đợi thị trường quay về ổn định, chắc chắn sẽ tăng trở lại thôi. Chỉ đang tiếp tục quan sát, tùy cơ ứng biến. Cả ngày bán ra được có 2 triệu ư? Ngài Ogata, đối với tốc độ này, 120 triệu phải bán tới tận bao giờ? Dù sao thì ở Macau cũng đang lưu hành đô la Hồng Kông. Trong tay của đám thương nhân người Hoa không có nhiều tiền phát định, phải cho họ thời gian gom tiền. Thao túng tài chính không phải là thứ mà nhân viên cơ quan đặc vụ như đại tá đây hiểu được đâu. Làm sao để dùng nước ấm đun chết đám ếch Trung Quốc này là chuyên môn của tôi, không cần đại tá phải bận tâm. Chỉ riêng đại phòng chúng ta đã mua vào hơn 5 triệu đô la Hồng Kông. Sao vẫn như vậy? Chắc vẫn là do đồng tiền Hồng Kông tuôn tới Macau nhiều quá. Mọi người lại vừa trải qua đợt phong tỏa lần trước, lòng người còn bất an. Người Nhật lại vừa cướp một ít vật tư ở Hồng Kông. Thời gian gần đây, các nhà buôn lại đang điên cuồng thu mua hàng mà không mang đến chi phí. Đây mới là sự bóp nghẹt mạnh nhất với thị trường. Chỉ sợ không phải đơn giản như vậy. Tôi điều tra rồi, thời gian in ấn tiền đô la Hồng Kông đã được phát hành trên thị trường trước đây đều là trước năm 1937. Còn đô la Hồng Kông gần đây mà chúng ta nhận được lại có thời gian in ấn sau năm 1937. Không chỉ là thời gian in ấn mới, mà còn xuất hiện thêm rất nhiều tờ tiền mệnh giá 500 đô. Chúng tôi đã kiểm nghiệm nhiều lần rồi. Những tờ tiền này không phải là giả. Trước đó Hồng Kông cũng đã từng công bố mẫu tiền mệnh giá 500 đô, tất cả đều nằm trong kế hoạch phát hành. Trên các tờ tiền này có chữ ký của giám đốc và kế toán trưởng Hối Phong. Với danh dự và uy tín của Hối Phong, không thể nào làm bừa được. Về lý đúng là như vậy. Nhưng sau khi Hồng Kông thất thủ, Hối Phong đã rơi vào tay của người Nhật. Nếu trong chuyện này có bất kỳ điểm đáng ngờ gì, chúng ta không thể khống chế nổi rủi ro như vậy. Alo. Vâng ông Lương. Cái gì? Do tiền Hồng Kông rớt giá quá nhiều nên Rodrigo không đồng ý hợp đồng ban đầu nữa à? Lương Ngạn Minh và đám người của ngân hàng Đại Phong đã tới công ty của Rodrigo. Không biết họ nói gì ở đó, nhưng lúc đi ra thì người của tôi báo cáo là trong ai nấy đều ảo não. Sao hả? Có phải giống như tôi nói không? Chỉ cần làm tiền Hồng Kông mất giá thì việc làm ăn của Lương Ngạn Minh sẽ thất bại. Nhưng tới bây giờ chỉ mới bán được hơn 20 triệu, mà đô la Hồng Kông đã bị rớt giá xuống dưới 3 đồng rồi. Và lại mấy ngày nay đám thương nhân người Hoa rõ ràng cũng cảnh giác hơn, ngày càng không muốn ôm vào nữa. Dù có phá được việc kinh doanh của Lương Ngạn Minh, nhưng chỉ cần ngân hàng của đám thương nhân Trung Quốc còn sót chút thực lực thì chúng ta không thể hoàn toàn kiểm soát tài chính Macau. Vậy nên tôi mới muốn mượn chuyện mối làm ăn của Lương Ngạn Minh bị cản trở để kích thích đám thương nhân người Hoa đó một phen, vắt kiệt chúng đến tận cùng. Ngài có cách khiến họ tiếp tục mua vào ư? Đại tá, đừng bảo là anh tưởng tôi chỉ biết cách dùng nước ấm luộc ếch xanh thôi nhé. Yên tâm, khi nước đủ nóng để khiến họ cảm thấy đau đớn, tôi sẽ chuẩn bị thuốc mê.
rồi mới đổ dầu vào lửa, cho họ một đòn chí mạng. Cầm lấy. Các người phải nhớ, đọc theo bản thảo đấy, đừng sai chữ nào hết. Chào các phóng viên trong giới truyền thông. Về tình hình gần đây, thị trường xuất hiện một ít tiền Hồng Kông với năm phát hành và mệnh giá mới. Do đó dẫn tới vài suy đoán không đúng sự thật về ngân hàng Hối Phong. Hôm nay, Phủ Thống đốc Hồng Kông của đế quốc Nhật Bản và ngân hàng Hối Phong cùng mở một buổi họp báo để giải quyết chuyện này. Là giám đốc của ngân hàng Hối Phong, tại đây tôi chứng minh tổng số tiền Hồng Kông tồn kho trong đợt phát hành này đã được phát hành đúng theo con số 10 triệu đô la Hồng Kông, đều do tôi và kế toán trưởng Kiều đích thân ký phát. Toàn bộ số tiền Hồng Kông được phát hành lần này đều đã nộp quỹ dự trữ đầy đủ, tuyệt đối không có khả năng mất giá. Xin thị trường yên tâm tiếp nhận và sử dụng. Lên đường cẩn thận. Tướng quân, không hay rồi, bên trong đã gặp chuyện. Cái gì? Vâng. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Báo cáo. Chúng tôi áp giải phạm nhân về theo mệnh lệnh, nhưng vừa ra cửa sau của ngân hàng thì phạm nhân chợt phát bệnh tim, nên chỉ đành quay lại. Tình hình thế nào? Có lẽ là cảm xúc dao động mạnh, nhưng vấn đề không nghiêm trọng, đã chịu lại rồi. Còn một phạm nhân nữa đâu? Lúc đi ra cửa sau thì vẫn còn. Mau đuổi theo. Xin lỗi, đi mau. Chào, mời đi bên này. Nào, đi bên phải cũng được, mời đi bên này. Dùng mọi hành động bán ra trong sáng nay chuyển sang mua vào với số lượng nhỏ. Đợi tin tức buổi chiều được công bố rồi hành động. Vâng. Dừng bán tháo, mua vào số lượng nhỏ, nâng giá hợp lý. Mọi người đã biết tình hình rồi. Lúc ông Lương đặt mua lô vật tư kháng chiến này với Rodrigo, tỷ giá đổi tiền Hồng Kông sang tiền pháp định là 3,8. Nhưng chỉ 10 ngày ngắn ngủi, tiền Hồng Kông đã giảm tận 3 đồng. Rodrigo không thể chấp nhận, cũng tính là hợp lý. Tối qua, chúng tôi không ngừng cố gắng, Rodrigo cũng thấu tình đạt lý. Nhưng điều kiện cuối cùng của ông ấy là giá đóng cửa của đô la Hồng Kông hôm nay không được thấp hơn 3,4 đồng, bằng không ông ấy chỉ đành khỉ vụ làm ăn này. Ôi trời, các tướng sĩ ở tiền tuyến đang chờ lô vật tư này để cứu nguy. Chính phủ cũng đã lấy ra số vàng dự trữ cuối cùng. Các ông chủ, các người đều là trụ cột của ngân hàng do người Hoa đầu tư ở Macau. Tới lúc này rồi, tôi chỉ có thể khuyên mọi người đồng tâm hiệp lực bảo vệ tiền Hồng Kông, bảo vệ lô vật tư này. Xin nhờ các người, ông Lương, mọi người đều có trách nhiệm kháng chiến cứu nước, chúng tôi đều hiểu lý lẽ này. Tình hình bây giờ là ba nhà Vĩnh Long, Thiên Tường, Hàng Ích đã mua hơn 5 triệu đô la Hồng Kông. Đại Phong có thực lực mạnh hơn, mua nhiều hơn, đã mua hơn 16 triệu đô la Hồng Kông. Nhưng với tốc độ sụt giá hiện tại của tiền Hồng Kông, dù 4 nhà chúng tôi hợp sức thì cũng chưa chắc bảo vệ được vụ giao dịch này. Và lại chúng ta không biết có bao nhiêu áp lực bán tiền Hồng Kông trên thị trường. Việc liều mạng mù quáng như vậy thực sự quá mạo hiểm. Anh Hiền, các ông chủ, Hối Phong vừa đăng tin về tiền Hồng Kông. Thủ quỹ có quốc tịch Anh đã chạy trốn tên là Robert.
Nửa đêm hôm qua, bị bắn rớt xuống nước ở ven bờ vịnh Đồng La của Hồng Kông. Quân đội đóng giữ tại Hồng Kông đã bắt giữ toàn bộ tàu bè và nhân viên gần đó. Kiểm tra cho tới sáng nay, nhưng vẫn chưa phát hiện tung tích của hắn. Nhưng điều này không có nghĩa là hắn đã chạy tới Macau. Khu vực vịnh Đồng La có nhiều thuyền buôn lậu qua lại giữa Hồng Kông và Macau nhất. Có lẽ đã để sót vài con thuyền rồi cũng nên. Tướng quân chỉ thị tên đã nắm giữ toàn bộ sự thật về việc ép ký phát tiền Hồng Kông, nhất định phải hành động cẩn thận, thông báo cho Hoàng Công Kiệt lập tức kiểm tra toàn diện các bến thuyền vào bờ biển của Macau. Vâng. Nghe này, chết phải thấy xác, sống phải thấy người. Dù thế nào đi nữa, cũng không được để tên Robert đó tiết lộ bất cứ thông tin gì. Vâng. Mau lên, mau lên. Anh nghĩ sao? Tôi chỉ lo liệu việc tin tức được đăng lên ngay vào lúc chúng ta vừa ngừng mua vào có quá trùng hợp hay không. Tôi cũng thấy bất thường. Lỡ rồi tiền Hồng Kông này không chỉ có 10 triệu thì sao? Mọi người nghi ngờ ngân hàng Hối Phong đăng tin giả à? Không tới mức vậy đâu. Với mức độ uy tín của Hối Phong, và lại có giám đốc Raven và kế toán trưởng Kiều ra mặt chứng thực, với thân phận của hai người họ, lẽ nào lại mặc kệ cả giới hạn của ngành mà nói dối trắng trợn như thế? Nhưng dù gì họ cũng đã rơi vào tay người Nhật. Buổi họp báo này cũng được tổ chức với người Nhật. Người Nhật có thể làm ra bất cứ chuyện gì. Hai người lục soát tiếp đi. Tiếp tục lục soát. Đại ca. Rượu này bán thế nào? Rượu này... Thằng Liêu, $3,18. Ngoài một số nhà đầu tư nhỏ thì không có ai xả hàng quá nhiều. Quả nhiên là vậy. Hiền, Văn Kiên, lần này hai người yên tâm rồi nhỉ? Tôi đề nghị buổi chiều 4 nhà chúng ta hợp sức bảo vệ giao dịch, đẩy tiền Hồng Kông lên trên $3,4. Tôi đồng ý. Tôi đồng ý. Đồng ý. Đồng ý. Hiền à, cuộc chiến chiều này không chỉ liên quan tới việc chúng ta có thể bù đắp cho những thiệt hại đáng kể đã xảy ra, mà còn liên quan tới hợp đồng của ông Lương và cuộc diện kháng chiến ở tiền tuyến. Thủ hạ còn băn khoăn gì à? Hay là vậy đi, chiều nay tôi sẽ đích thân tới sở giao dịch để quan sát. Có biến động gì thì cũng dễ tùy cơ ứng biến. Được, thế thì tôi càng yên tâm hơn. Anh Sương, từ xa đã thấy anh rồi. Có chuyện gì? Qua đây là biết. Được. Tôi ra ngoài một chuyến, sẽ về trước buổi giao dịch chiều nay. Đi đâu? Trường tiểu học Kính Hồ. Ngày nào ở huyện cũng đọc nhật báo Hương Đảo. Nếu để cô ấy biết anh mình hợp tác với người Nhật. Tôi hiểu rồi, anh đi nhanh về nhanh nhé. Được. Này, cậu Nhật à? Gì chứ? Thuyền ba lá của nhóm chạy đơn Hồng Kông thường giao hàng cho bang. Nếu đêm qua xuất phát từ vịnh Đồng La tới gần Macau mới phát hiện khoang thuyền có một người nước ngoài. Không biết anh ta có thân phận gì, chỉ biết tối qua bọn Nhật ở vịnh Đồng La đã gây náo động rất lớn, giam giữ hết mấy trăm con thuyền. Hẳn là để tìm anh ta. Hoàng Công Kiệt huy động toàn bộ nhân lực chỉ để tìm anh ta. Tên này không đơn giản đâu. Anh mau xem đi, anh ta bị thương rất nặng, ăn 2 phát súng. Đôi lúc còn nói mới vài câu nữa, toàn là tiếng nước ngoài, chỉ có anh mới hiểu thôi. Anh tên gì? Anh có thân phận gì? Ngân hàng Hối Phong Hồng Kông. Là cái gì? Nghĩa là gì thế? Được rồi, được rồi.
Nghĩa là gì thế? Anh ta nói ngân hàng hối phong và tiền Hồng Kông. Nếu bọn Nhật nhốn nháo vì người này như thế thì anh ta nhất định rất quan trọng. Cậu chủ Hiệp, làm phiền cậu đưa anh ta tới chỗ bác sĩ Kha ngay bây giờ. Tôi đi tìm anh Hiền. Không ai hiểu biết rõ hối phong và tiền Hồng Kông hơn anh ấy cả. Được, để tôi tìm xe kéo. Được. Chạy chậm thôi. Anh Hiền. Tạm biệt cô Kiều. Tạm biệt Tiểu Vi. Em đi đi. Uyển, về xong rồi à? Tôi về xong rồi. Anh tới tìm tôi hả? Có chuyện gì à? Không có gì. Đúng lúc đi ngang tiện đường tới thăm cô. Thế vào ngồi đi. Sao hôm nay nhân viên trường học chưa đưa báo tới nhỉ? Chắc do bận quá đấy. Anh Hiền, anh ngồi đi. Tôi rót nước cho anh. Mau lên, mau lên, mau lên. Tránh đường, tránh đường. Cậu quan trưởng, vừa nãy nghe người kéo xe bên kia nói có kẻ cổng một người bị trùng kín mít leo lên xe kéo. Trên tấm thảm đó có vết máu. Đi đâu? Đi về hướng Tây. Đuổi theo. Vâng.